Rồi, chào mọi người đến với kênh Ăn Để Khỏe. Hôm nay thì Trinh giới thiệu với mọi người một cái món hủ tiếu bò kho kiểu mới. Thì kiểu mới như thế nào nè, sẽ làm nhanh lắm. Nghe bò kho là làm lâu đúng không? Này làm trong 30 phút là xong rồi. Và đặc biệt là ăn với cần tây chứ không ăn với những cái loại rau khác. Làm sao để mà nấu nhanh được thì mình sẽ lựa đây là sườn bò tơ nè, đã rút xương nha mọi người. Đấy, thì cục sườn này là 1,5 kg. Rồi, bên tay trái nè sẽ có sả nè, 3 cây sả và một củ gừng. Trinh đã cắt sẵn ra như vậy giống như mấy con thỏ thật là dễ thương ha. Rồi, đây cần tây ha. Cần tây nguyên của nó là nó như vậy nè, Trinh đã cắt sẵn ra nè. Một chút nữa làm sao để cắt ra được như thế này thì mọi người theo dõi tiếp nhé. Rồi, bên đây là cà rốt, củ cải trắng cắt hoa sẵn rồi. Rồi, đây là hành tím và hành xay á với lại tỏi xay đã trộn sẵn vô với nhau ha, ra một cái chén con nhỏ xíu vậy. Rồi, đầy một chén nha. Rồi, đây là sa tế nè. Rồi, đây là nước sốt bò nè. Rất là thơm mùi. Và đây là cái bột bò kho á mọi người. Đây bột bò kho nè. Đây hủ tiếu. Rồi, hành lá và ngò không thể thiếu. Rồi, bây giờ thì bước đầu tiên mình sẽ xử lý cái bò tơ này như thế nào nha. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ cắt làm sao mà cái miếng thịt á với lại miếng da nó ráng dính vô nhau nhiều nha. Mỗi miếng thì dày khoảng là 1 ngón tay. Đó, để cỡ này ha. Da nó hơi dày, cứng một xí. Mọi người cứ cứa từ từ là đứt ha mọi người ha. Không có cần phải vội vàng. Cái phần mỡ nó trơn lắm, nó nhảy tới nhảy lui à. Bây giờ thì Trinh qua tới bước ướp thịt đây. Ôi cái phần ướp thịt nó mới đã nè. Hành tỏi phi Trinh cho 1/2 nhé. Rồi sa tế này Trinh cũng cho 1/2 luôn. 1/2 là cỡ một muỗng canh á. Cho hết luôn. Đây là bột bò kho ha. Cỡ bằng 2 muỗng canh á, ăn cơm á, muỗng ăn cơm á. 2 muỗng muối nha. Và bây giờ cuối cùng mình cho bột ngọt nhé mọi người. Rồi, bây giờ mình tới cái bước xào nha. Rồi vàng nè, Xin cho xả vào luôn nha mọi người. Xả này mình cũng đập dập rồi nha. Rồi, bây giờ Trinh sẽ cho thịt vào nè. Thì để sợ bắn á, bạn nào sợ bắn thì cứ vặn nhỏ lửa lại hoặc tắt luôn cũng được. Rồi mình đổ thịt vô luôn nè. Rồi để cho thơm nha, Trinh cho một miếng nước tương vào. Rồi bò nó săn lại rồi nè mọi người. Trinh sẽ đổ sang qua cái nồi lớn này nha. Mình sẽ cho nước đầy ngập qua cái miếng thịt của mình thật nhiều nha. Đâu đó cỡ phải là 4/5 cái nồi đó. Đó mọi người nhìn thấy nè, đó, nhiều nước cỡ này nè. Và bây giờ tiếp theo thì Trinh sẽ cho gừng vào. Thấy cưng ha, như mấy con thỏ vậy á. Cho 2 muỗng muối nữa. Cho đường vào nha mọi người. Này bột nêm nè. Đây, bây giờ thì qua tại sao làm sao để ra được cái thành phẩm cần như thế này mọi người hen. Trời, cái cần này mà xào thịt bò ăn với thịt bò là đúng bài luôn. Đây, thì mọi người nhìn như vậy á, không phải đơn giản là mình bỏ cho mình cắt sắc đâu, nó sơ không á mọi người. Nè, để ý nè. Đó, thấy không? Ấy, sơ không mà ăn dính cổ họng chết. Khó chịu lắm.
Rồi trong cái trường hợp mà mọi người gặp phải cái cây cần á nó dài quá đi thì mình cứ tự tin bẻ đôi ra rồi mình kéo mấy cợi sơ ra ha. Đó, kéo hết luôn. Đây, đẹp ha. Này, xong. Này, đó, như vậy là xử lý cái cần xong rồi. Rất là ngon. Rồi bây giờ thì mình sẽ chờ cái nồi nó sôi. Chúng ta sẽ cho rau củ vào ha. Này. Rồi trong quá trình mà cắt á, mọi người cũng phải lưu ý nhìn cái nồi của mình nha. Nó sôi hay là nó làm gì đó mình cũng quậy lên một xíu để cho bò nó không có dính xuống cái đáy. Rồi. Rồi, đẹp rồi, quay qua xem. Nồi nước dùng của mình sôi này mọi người. Đây, kỹ thuật mà vớt vừa bọt vừa dầu điều nè mọi người, xem ha. Làm sao để vớt bọt và dầu điều đây? Mình quy tụ nó lại. Này, hớt nhẹ thôi. Hớt nhẹ cái phần trên thôi để lấy được cái... Rồi bây giờ mình đợi nó sôi khoảng 5 phút nữa là khả năng nó chín rồi. Rồi bây giờ thì Trinh sẽ tới cái bước là trụng cần nha, để chuẩn bị mình ăn nè. Này, đợi sôi lên thì là mình sẽ gắp ra. Nó sẽ có một cái màu xanh rất là đẹp. Rồi, auto lúc nào cũng vậy. Cái bước này là cái bước Trinh thích nhất luôn, khoái nhất luôn. Mọi người xem cái tô của Trinh nè. Hơi nóng nha. Đây, xem bề ngoài trước đi nha. Trời ơi, cái màu nước nè, cái màu điều nè, đẹp ha. Đẹp quá trời đẹp luôn. Quan trọng là cái mùi thơm nè. Đứng cao như vậy nhưng mà nó thơm cái mùi của cái bò á, cái vị bò kho á. Trời ơi, nó đã gì đâu mà đã. Đã chưa? Nó đứt một cái gọt luôn á. Ôi trời ơi, nó sướng. Nhìn nếm thử miếng thịt coi nó làm sao nè. Không, đúng không? Dứt ra rất là nhẹ nhàng. Nó ngọt, nó thơm. Chấm miếng nước mắm coi làm sao nè. Chỗ nào cần dai nó dai, còn chỗ nào cần mềm thì nó mềm. Dai cái chỗ mà cái phần mỡ còn da mà lúc nãy cắt á, mà nó dính lại, mọi người nhớ không? Trời, cái thịt thì rất là mềm và ngọt. Ôi, cần nhìn ngon quá chừng có đất. Trời ơi, nó đậm đà. Cái ớt nó thơm. Rau cần thực sự rất là tốt cho sức khỏe. Mọi người để ý khi mà mình uống nước rau cần á, nói chung là thử lên Google, các anh chị cứ lên Google search đi, rau cần rất là tốt cho sức khỏe luôn. Và nhờ cái món này, Trinh khẳng định luôn, các bé nhỏ á mà kiểu như không quá kén rau á, nhưng mà họ sẽ rất là ghét rau cần bởi cái mùi của nó rất là khó ăn. Nhưng nhờ cái món này, nhờ cái mùi của thịt bò, bảo đảm luôn các bé sẽ biết ăn rau cần. Thơm quá mọi người ơi, chịu hết nổi rồi, phải khoe cho gia đình Trinh liền. Cũng như là vừa rồi đã khoe với các anh chị rồi, thì quay về khoe cho những người thân của Trinh hen. Bây giờ thì xin tạm biệt mọi người. Trinh phải quay lại thưởng thức cái món này mới được. Và rất là mong mọi người á, làm theo cái món mà hủ tiếu bò kho này đi, theo cách của Trinh đi, vừa nhanh, gọn, lẹ mà lại ngon nữa.
rồi mình sẽ có một bữa cơm thật là đầm ấm cho gia đình mình ha. Bây giờ thì bye bye.